Chào mừng các bạn đã quay trở lại với ReLab, và trên tay mình đây đang là chiếc Redmi K30, chiếc máy mà được chúng ta chờ đợi trong suốt thời gian qua. Và như ở tiêu đề video thì trong video này mình sẽ chia sẻ với các bạn cái cảm nhận của mình về cái chiếc Redmi K30, một chiếc máy có được gọi là quá ngon ở thời điểm hiện tại. Và kèm theo đó nữa thì mình cũng phát hiện ra một vài cái điều mà chưa ngon lắm ở trên chiếc máy này. Đó là gì thì ngay bây giờ hãy cùng vào video để biết nhé. Thì trước tiên đó là mình sẽ nói một chút về cái chiếc Redmi K30 này. Thì nếu như các bạn đã có theo dõi cái video mà mình nêu ra những cái điểm highlight ở trong cái buổi ra mắt của chiếc Redmi K30 hay là K30 5G, thì ở đây chúng ta chỉ có chiếc máy đó là Redmi K30 mà thôi. Và nó đồng nghĩa với cái việc đó là các bạn chỉ có con chip Snapdragon 730G, nghĩa là nâng cấp một chút so với cả Redmi K20. Chứ còn cái phiên bản mà chạy chip Snapdragon 765 phiên bản 5G thì nó là chiếc Redmi K30 5G và sẽ được bán ra vào năm sau cơ. Vậy nên là mình sẽ nói luôn để cho các bạn có thể là dễ dàng phân biệt giữa hai chiếc smartphone này. Và thời điểm hiện tại thì mình thấy rằng là kể cả thời điểm mà lúc nó mới về thị trường Việt Nam nhưng mức giá của nó cũng đã rất là tốt rồi. Nó chỉ khoảng hơn 5 triệu đồng một chút thôi. Và cái chiếc máy này thì mình có mượn được tại Mobile City. Vậy nên là nếu như các bạn quan tâm đến chiếc máy này thì mình sẽ để đường link dẫn tới Mobile City ở ngay cái phần mô tả bên dưới nhá. Còn bây giờ hãy quay trở lại với cả cái chiếc Redmi K30 này để xem rằng là nó có những cái thay đổi tích cực ở những cái điểm nào. Thì đầu tiên đó là phải nói đến cái phần thiết kế. Khi mà Redmi K30 thì đã có thay đổi về phần thiết kế khá là nhiều so với cả Redmi K20. Và cái điểm dễ mà nhận thấy nhất thì đó chính là ở cái phần màn hình. Nếu như mà ở trên chiếc Redmi K20 chúng ta sẽ có một cái màn hình nó không hề có một chút khuyết tật nào, chúng ta sẽ có camera thò thụt, thì sang chiếc Redmi K30 này các bạn đã có một cái màn hình mà trông nó khá là giống với cả chiếc Samsung Galaxy S10 Plus, với một cái phần quét ở phía trên này để cụm camera kép. Tuy nhiên cái điểm khác biệt giữa cái màn hình này so với cả màn hình ở trên chiếc S10 Plus đó là nó chỉ sử dụng cái tấm nền đó là IPS mà thôi. Cái tấm nền IPS này thì mình cũng không có quá nhiều điểm mà để mà phàn nàn, bởi vì là rõ ràng là mỗi tấm nền thì nó đều có những cái công dụng riêng, và với cái tấm nền IPS này thì mình có thể là yên tâm trong cái thời gian dài mình sử dụng. Tuy nhiên thì cái vấn đề của nó nằm ở chỗ đó là khi mà các bạn quét một cái lỗ ở trên cái tấm nền IPS này thì khi mà vào cái nền trắng nhá, các bạn sẽ thấy được rõ ràng rằng là những cái phần viền xung quanh của cái phần quét màn hình này thì nó sẽ hơi bị kiểu là ố đen một chút, gọi là đen ở chỗ đấy ấy. Đấy, thì mình thấy rằng là đây là một điểm khá là bất cập ở trên cái phần màn hình như thế này. Còn lại thì những cái trải nghiệm của mình về cái màn hình này thì cũng khá là ok. Mặc dù là nếu như mà xét về cái mặt chất lượng cũng như là về cái độ khuyết tật thì có lẽ là đây sẽ là một cái bước cải lùi so với cả chiếc Redmi K20. Thế nhưng mà bù lại thì Xiaomi vẫn làm được một điểm rất là tốt ở trên cái màn hình này. Đó chính là các cái viền của chúng ta được làm rất là mỏng này. Viền trên này, viền hai bên này thì được làm cực kỳ là mỏng luôn. Và cái phần viền dưới thì mặc dù nó có hơi dày một chút, thế nhưng mà cá nhân mình thấy thì mình vẫn rất là ấn tượng với cái kiểu mặt trước này. Và cái điểm ăn tiền nhất ở trên chiếc Redmi K30 đó chính là cái màn hình này thì nó sẽ có tần số quét là 120Hz. Các bạn có thể là dễ dàng điều chỉnh giữa 60Hz và 120Hz ở trên cái chiếc Redmi K30 này. Và sau một thời gian trải nghiệm thì cá nhân mình thấy rằng là cái màn hình 120Hz này thể hiện được khá là tốt. Tuy nhiên thì nếu như mà so với cả những cái tấm nền kiểu cao cấp cũng 120Hz như kiểu là chiếc ROG Phone 2 thì cái độ giữ ổn định ở cái mức 120Hz của chiếc Redmi K30 này thì nó chưa thể nào mà sánh bằng được, và đó cũng là một cái vấn đề. Tuy nhiên thì khi mà mình mang cái chiếc máy này ra để mà so sánh về cái độ mượt khi mà vuốt chạm ấy thì mình vẫn thấy rằng là nó có một cái độ mượt và tốt hơn rất là nhiều so với cả chiếc Redmi K20. Vậy nên thì đây vẫn là một cái điểm cộng rất là lớn của chiếc Redmi K30. Và mặc dù là với cái việc trang bị cái màn hình IPS trên đây thì các bạn cũng sẽ không có cái tính năng là Always on Display hay là không có vân tay ở trong màn hình nữa. Tuy nhiên với cái kiểu trang bị vân tay ở cái phần cạnh và trang bị luôn ở trên nút nguồn thì mình thấy rằng là rất là tiện lợi. Mình có thể là rất là nhanh chóng đặt tay vào nút nguồn và sử dụng luôn. Và đây là một điểm mình đánh giá rất là cao, mặc dù là nhiều bạn thì không thích cái kiểu vân tay này lắm, mình cũng không hiểu sao. Và tiếp theo nữa thì đi về cái phần mặt sau đi. Thì ở trên phiên bản Redmi K30 này thì chúng ta sẽ chỉ có một cái mặt lưng mà nó vẫn bóng như bình thường, chứ nó chưa phải là cái mặt lưng phủ nhám. Và có lẽ là chúng ta sẽ phải chờ đợi cái phiên bản K30 5G thì chắc là có cái mặt lưng phủ nhám đấy. Thế nhưng mà có một điểm mình đánh giá chưa cao lắm ở trên chiếc Redmi K30 này, đó chính là về cái phần khung viền của chúng ta thì bây giờ chỉ được làm bằng chất liệu nhựa thôi, thay vì là khung viền kim loại như chiếc Redmi K20.
Mình không biết rằng là đây có phải là một cái bước cải lùi không nữa, nhưng mà cá nhân mình cầm vào cái viền này thì sẽ cảm thấy không sướng cho lắm. Mặc dù mình biết rằng các bạn cũng sẽ ngay lập tức là lắp ốp vào thôi. Thế nhưng mà đấy, với những cái bạn thích dùng trần thì cũng nên lưu ý cái điểm này. Về cái phần mặt sau thì chúng ta sẽ có một cái cụm camera đặt ở giữa nhá. Và cái phần tròn tròn này thì nó chỉ là kiểu hiệu ứng thị giác thôi, chứ nó không hề lồi lên đâu. Và với cái cụm camera này thì chúng ta sẽ có thêm một cái camera mà nó khác với cả chiếc Redmi K20, đó chính là camera macro. Và đây cũng là một cái trend của năm 2019 mà Redmi K30 đã rất là nhanh chóng để mà bắt kịp. Về cái phần chất lượng cụm camera này thì mình xin phép là dành một video sau để mà đánh giá chi tiết hơn. Còn bây giờ chúng ta cùng đến với cả những cái điểm nâng cấp tích cực tiếp. Thứ nhất đó là các bạn sẽ có một chút thay đổi về cái mặt hiệu năng khi mà chúng ta sẽ có con chip đó là Snapdragon 730G. Mình đã nói ở đầu video rồi. Và với con chip này thì nó sẽ giúp cái khả năng gaming nó tốt hơn so với cả Snapdragon 730 ở trên Redmi K20, mặc dù mức giá của chúng ta vẫn được giữ nguyên. Và cái nữa đó thì các bạn cũng có luôn là MIUI 11 ở trên cái chiếc Redmi K30 này. Và về khoản pin và sạc thì cũng đã được nâng cấp rất là nhiều. Cụ thể là chúng ta sẽ có một viên pin là 4500mAh, tốt hơn rất là nhiều so với cả 4000 ở trên Redmi K20. Và kèm theo đó thì sạc nhanh cũng được nâng cấp lên 27W, nghĩa là ngang bằng với cả K20 Pro và tốt hơn so với cả 18W ở trên Redmi K20. Và tổng kết lại trong video ngày hôm nay thì đối với cả chiếc Redmi K30 chúng ta sẽ có một chiếc máy với thiết kế mới. Điểm ăn tiền nhất của nó đó chính là cái màn hình 120Hz. Và cái màn hình tần số quét cao này thì nó là thật và nó vượt trội hơn rất là nhiều về cái độ mượt mà so với cả cái thế hệ tiền nhiệm của nó, đó là chiếc Redmi K20. Và chúng ta cũng được nâng cấp thêm về pin, về sạc, về nâng cấp một chút về con chip. Và kèm theo đó thì camera cũng được nâng cấp nữa. Tuy nhiên thì trên chiếc máy này nó vẫn còn lại một số những cái vấn đề. Ví dụ như là cái màn hình 120Hz thì nó chưa thật sự là được ổn định ở cái tần số quét cao như là những cái tấm nền cao cấp. Cái này thì có lẽ là mình sẽ để thêm một thời gian nữa để mình trải nghiệm sâu hơn, hoặc là để xem rằng Xiaomi họ có update phần mềm gì không. Và cái vấn đề thứ hai đó chính là về những cái phần kiểu thiết kế của nó ấy, thì cái chất liệu khung viền của nó là bằng nhựa thì mình cũng cảm thấy rằng là chưa thích lắm. Còn lại thì tất cả mọi thứ mình vẫn cảm thấy rất là ok đối với cả chiếc Redmi K30 này. Vậy thì anh em nghĩ sao về chiếc Redmi K30 này? Anh em có cảm thấy rằng là nó đáng mua ở trong tầm giá hơn 5 triệu hay là không? Hãy để lại ý kiến của mình ở ngay phần bên dưới comment nhé. Và đừng quên rằng là nếu như muốn sở hữu chiếc máy này thì có thể là tham khảo tại website của Mobile City mà mình cũng để link ở ngay phần bên dưới thôi. Rồi, và cảm ơn rất nhiều anh em đã đón xem đến đây. Đừng quên nhấn like, nhấn subscribe cũng như là ấn nút chuông, vì rất sớm thôi bọn mình sẽ làm thêm những cái video về đánh giá sâu hơn về hiệu năng, về camera của chiếc Redmi K30 cũng như là K30 5G ở trong tương lai nữa. Còn bây giờ thì cảm ơn rất nhiều anh em đã đón xem tới đây. Xin chào và hẹn gặp lại.